Hello anh em, hôm nay mình tiếp tục giải một bài lead code về linked list, đó là bài số 21, Merge to Sorted List. Ở cái bài này mình có hai chuỗi linked list, một cái chuỗi màu đỏ và một cái chuỗi màu tím như hình vẽ ở đây. Và ở hai cái chuỗi này, các con số đều được sắp xếp theo thứ tự tăng dần hoặc là được sắp xếp theo thứ tự từ bé đến lớn. Và việc của chúng ta là mình phải ghép hai cái chuỗi này lại. Tuy nhiên chúng ta phải đảm bảo là khi mà mình ghép hai cái chuỗi này lại rồi thì cái con số trong chuỗi này vẫn phải xếp theo thứ tự từ bé đến lớn. Mình không có dụ mà mình lấy đuôi của cái chuỗi một mình nối với lại đầu cái chuỗi 2 thì nó quá dễ rồi. Người ta muốn mình sắp xếp làm sao cho cái chuỗi kết quả nó vẫn phải xếp theo thứ tự từ bé đến lớn. Ở cái bài này mình không cần phải tạo thêm nhiều cái nốt mới, mình chỉ việc thay đổi lại những cái thứ tự liên kết, những cái mũi tên này và mình link những cái nốt trong cái hai chuỗi này lại với nhau để ra kết quả mà thôi. Ok, bây giờ mình sẽ đi vô cái ý tưởng nhé. Ở đây mình có hai cái linked list cần được ghép lại với nhau. Mình sẽ có hai con trỏ. Con trỏ đầu tiên mình sẽ gọi là L1 ở đầu của cái linked list 1 và L2 ở đầu của cái linked list 2. Mình sẽ tạo ra một cái nốt rỗng gọi là dummy node. Cái lý do để mình có cái nốt dummy này là để mình theo dõi cái nốt đầu tiên của cái chuỗi kết quả nó dễ dàng hơn, nó thuận tiện hơn. Thì ok, mình sẽ có một con trỏ nữa gọi là current. Đầu tiên current sẽ ở tại cái nốt dummy này. Lúc này mình sẽ có một vòng lặp và mình sẽ lần lượt so sánh các giá trị tại vị trí L1 và L2. Thằng nào mà nó bé hơn thì mình sẽ thêm cái nốt đó vào cái nốt kết quả, chính là cái nốt ở vị trí current đây nè. Vậy thì ở đây L1, L2 không có thằng nào bé hơn thằng nào nó cũng bằng nhau. Vậy thì mình thêm cái nào cũng được. Mình sẽ lấy cái nốt current và mình link với lại cái nốt số 1 ở vị trí L1. Và lúc này mình sẽ dịch chuyển current và L1 lên một đơn vị. Lúc này L1 của mình sẽ ở vị trí này và current của mình sẽ ở vị trí này. Lúc này mình lại tiếp tục làm như vậy, mình so sánh cái giá trị tại L1 và L2. Thì lúc này L1 mình đang là 2 và L2 mình đang có giá trị là 1. Thì cái nốt ở L2 bé hơn. Mình sẽ xóa cái mũi tên link này đi. Mình sẽ link cái nốt current này với lại L2 tại vì L2 bé hơn mà. Và mình sẽ dịch chuyển hai thằng này thêm một đơn vị. Ví dụ như L2, nốt tiếp theo của L2 sẽ là số 3 này nè. Thằng current đang ở nốt số 1. Nốt tiếp theo của current là một cái số 1 khác. Mình sẽ dịch chuyển nó lên một đơn vị. Mình lại tiếp tục. L1 là 2. L2 đang có giá trị là 3. Tại vị trí current này, mình sẽ link với lại L1. Sau đó mình lại tiếp tục dịch chuyển lên một đơn vị. Current ở đây và L1 sẽ ở đây. Lúc này mình lại so sánh tiếp. L2 là 3 và L1 là số 4. Mình sẽ xóa cái liên kết này đi. Mình sẽ cho current link với lại phần tử nhỏ hơn. Đó là tại vị trí số 3 này. Và lúc này current và L2 sẽ di chuyển thêm một bậc nữa. Current sẽ ở đây và L2 sẽ ở đây. Tiếp tục L1 4, L2 4. Hai cái nốt này bằng nhau, vậy thì mình lấy nốt nào cũng được. Ở đây mình sẽ lấy nốt đầu tiên nha. Mình sẽ link tới nốt L1 và mình lại dịch chuyển thêm một lần nữa. Ở đây cái nốt số 4 này nó đang link với lại cái nốt no, vậy thì mình cũng dịch chuyển luôn. Dịch chuyển current lên một đơn vị là ở đây và L1 lên một đơn vị là ở đây. Lúc này L1 đã no, có nghĩa là cái chuỗi số 1 của chúng ta đã hết rồi. Mình sẽ tạm dừng thuật toán ở đây. Tuy nhiên thì ở đây cái nốt L2 này, cái chuỗi L2 này chúng ta vẫn chưa ghép hết, chúng ta vẫn còn dư cái nốt này. Vậy việc của mình lúc này cũng chỉ là thêm cái nốt L2 này vào cuối của cái nốt current này thôi. Có nghĩa là cái nốt current đang ở vị trí số 4 này mình sẽ không link với lại cái nốt no nữa, mà mình sẽ link tiếp tới đầu của cái nốt L2. Và lúc này mình kết thúc thuật toán. Nếu như các bạn đi theo từ cái thằng dummy này đi qua con đường này, chúng ta đã có một chuỗi kết quả mà trên cái đường đi này các nốt nó được sắp xếp theo thứ tự từ bé đến lớn. Mình tạo ra cái thằng dummy này bởi vì mình chỉ cần trả về cái nốt tiếp theo của cái thằng dummy là cái nốt ở ngay vị trí này thì nó sẽ rất là thuận tiện. Nếu như mà không có nốt dummy thì mình phải xử lý nhiều trường hợp hơn. Tại vì cái nốt trả về có thể là cái nốt này hoặc là cái nốt này. Nhưng mà ở đây vì cái nốt đầu tiên đã được link với lại cái nốt dummy rồi, mà mình có cái nốt dummy rồi, mình chỉ việc trả lại cái nốt đầu tiên, nên là nó sẽ dễ dàng hơn rất là nhiều. Các bạn không phải viết thêm nhiều cái logic để xử lý những cái gọi là edge case nữa. Bài này cũng là một bài rất là hay để các bạn có thể làm quen với lại linked list. Linked list cũng là một kiểu dữ liệu khá là khó cho người mới học. Thì ok, bây giờ mình sẽ đi vô phần code thôi. Ở đây như thường lệ cái list node người ta đã định nghĩa sẵn cho mình, nó sẽ có một trường là value và một trường là next. Ok, ở đây mình sẽ tạo một cái node mới dummy, nó cũng bằng với node current.
Thông thường với một node dummy nó thường có giá trị là -1. Mình có con chỏ L1 và L2 sẽ bằng list 1 và list 2. Mình sẽ có một cái vòng lặp nếu như mà L1 và L2 không bằng null. Có nghĩa là những cái node ở trong L1, L2 mình chưa thêm vô cái chuỗi kết quả. Lúc này mình sẽ so sánh. Nếu như giá trị ở chuỗi L1 bé hơn giá trị ở chuỗi L2, mình sẽ thêm cái current.next của mình lúc này sẽ thêm cái L1 vô. Tại vì L1 bé hơn L2 mà. Và mình sẽ dịch chuyển L1 thêm một đơn vị bằng L1.next. Cái này có là next. Và current của mình cũng sẽ di chuyển thêm một đơn vị. Còn không, nếu như mà L2, giá trị của L2 bé hơn giá trị của L1, thì mình sẽ làm ngược lại. Cái current.next của mình sẽ bằng L2 và L2 của mình di chuyển thêm một đơn vị. Và current của mình cũng di chuyển thêm một đơn vị. Ở đây hai cái này nó trùng lặp nhau, mình có thể lấy ra khỏi vòng if. Ok. Và lúc này mình vẫn chưa thể return ngay được. Tại vì lỡ đâu cái chuỗi 1 mình đã ghép hết nhưng mà vẫn còn một số node ở chuỗi 2 mình chưa ghép, hoặc là ngược lại thì sao? Vậy thì nếu như mà chuỗi 1 nó vẫn còn thì cái current.next của mình sẽ thêm tiếp phần còn lại của chuỗi 1 vô cái chuỗi kết quả. Và ngược lại, nếu như là 2 vẫn còn thì mình sẽ thêm tiếp chuỗi L2 vô cái chuỗi kết quả. Và mình sẽ return current. Mình sẽ return cái node đầu tiên là cái node dummy đến next. Ở đây mình có thể viết gọn lại thành current.next bằng L1 hoặc là L2. Cái dòng này có nghĩa là nếu như L1 là no thì mình sẽ lấy L2. Nếu như L2 là no thì mình sẽ lấy L1. Còn nếu như cả hai thằng đều là no thì mình trả về no. Nó cũng không sao hết. Ok, bây giờ mình sẽ chạy thử. Và mình cũng thử submit luôn nha. Ok, thì đó là cái solution của mình. Nếu như các bạn có thắc mắc gì, các bạn cứ comment dưới. Mình sẽ đọc bình luận của các bạn. Hẹn gặp lại các bạn lần sau.